An tịnh thù thắng đạo. Những pháp thoại chọn lọc của Ngài Đại Trưởng Lão Weibo. Phiên dịch từ Miến ngữ sang Anh ngữ bởi Roger Bishop. Dịch giả từ Anh ngữ sang Việt ngữ Bhikkhu Basado. Được xuất bản bởi những trung tâm thiện viện quốc tế trong truyền thống của giáo thọ Upakin. 2014. Mục lục. Phần giới thiệu. Những thuật ngữ Pali được dùng trong những pháp thoại. Phần 1. Đại trưởng lão Weibo và giáo thọ Upakin. Những chú thích của giáo thọ Chitin. Phần 2. 8 pháp thoại về giáo pháp. Thứ nhất, những điều chi thực sự quan trọng. Thứ hai, hãy dập tắt các ngọn lửa trong lòng. Thứ ba, hãy giữ tâm thức của mình vào điểm chạm. Thứ tư, một mái nhà không thấm dột. Thứ năm, đường bay của một mũi tên. Thứ sáu, tu tập không dao động. Thứ bảy, nhen nhóm một ngọn lửa. Thứ tám, một niềm hạnh phúc mong sao luôn mãi tăng trưởng. Phần 3. Những pháp thoại khác của Ngài Đại trưởng lão Weibo. Thứ nhất, sức mạnh của sự kham nhẫn. Thứ hai, Mahakapsapa đã bị đánh lừa ra sao. Thứ tư, pháp của hiền đệ của Ashoka. Thứ sáu, Mahosatha và vua Quedeha. Thứ bảy, chớ tự hoại diệt chính mình. Tiếp theo, một pháp thoại ở trung tâm thiền quốc tế Yangon. Tiếp theo, những ngôn từ của trí tuệ. Tiếp theo, con đường đáng được noi theo trong thế gian này. Cuối cùng, pháp thoại cho một group những học viên Tây Phương. Lời giới thiệu. Miến Điện là một trong số rất ít những quốc gia trên thế giới mà nơi đó Phật giáo Nguyên Thủy vẫn còn tồn tại trong hình thức nguyên bản của nó. Chư tỳ khưu, những vị tu sĩ của đất nước Miến Điện đã cố gắng hết sức để bảo tồn những huấn tự của Phật giáo Nguyên Thủy. Giáo pháp của Đức Phật Gautama đề cập đến những cách chủ yếu theo đường hướng những hoạt động tinh thần của nhân loại và mối quan tâm giữa tinh thần và thể xác. Bản chất tinh thần của nhân loại đã không thay đổi kể từ khi Đức Phật đã khám phá ra con đường dẫn đến liễu tri về chân lý tuyệt đối của danh và sắc. Chính sự thực tối hậu này và việc thực hành dẫn đến sự liễu tri về những điều đó và sẽ luôn mãi mãi tồn tại y như nhau, bất kể đến những điều kiện kinh tế hoặc hoàn cảnh xã hội mà con người ngày nay đã là những người dốc lòng thực hiện những điều mà Đức Phật đã giảng dạy để chính tự nơi mình có thể khám phá ra sự thật này. Nếu một người khát khao sự chấm dứt khổ đau, như điều mà Đức Phật đã dạy bảo, đó là bản chất thiết thực, chẳng còn thêm hoặc bớt chi nữa từ nơi những huấn tự của Ngài, nhằm mục đích họ sẽ duy trì được hiệu quả của ngày hôm nay, như là cùng thời với thời gian của Đức Phật. Nền tảng của giáo pháp là tứ thánh đế. Thứ nhất, sự thật rằng tất cả các hiện tượng hữu duyên về vật lý và tâm lý là bất duyệt ý. Thứ hai, sự thật rằng có nguyên nhân cho điều này. Thứ ba, sự thật rằng có sự chấm dứt điều bất duyệt ý hoặc sự đau khổ. Và thứ tư, sự thật rằng có con đường dẫn đến sự chấm dứt đau khổ. Con đường dẫn đến sự chấm dứt khổ đau cũng được gọi là bát thánh đạo. Như nó đã được chia ra làm 8 thành phần mà đã được kết hợp lại thành 3 điều huân tập về giới,
đức hạnh. Định luôn kiểm soát tâm thức, định thức và tuệ, tuệ giác, trí tuệ. Ở trong Phật giáo, đức hạnh đã được hiểu biết một cách khác biệt với truyền thống Do Thái, Cơ đốc giáo. Có những hành động đã được gọi là khôn khéo vì lẽ chúng hỗ trợ cho sự tiến hóa của con người hướng đến Niết Bàn. Và có những hành động không khôn khéo rằng có hiệu quả trái ngược lại. Tất cả những hành động đã được dựa trên sự tham lam, sự cảm ác, sự si mê về định luật của nghiệp báo là không khôn khéo. Phần lớn những hành động không khôn khéo là: một, sát mạng, chúng hữu tình; 2, trộm đạo; 3, có quan hệ tình dục bất chánh; 4, nói lời không thật; 5, thọ dụng những chất sai. Nói chung, người cư sĩ Phật giáo cam kết nguyện tránh xa những 5 hành động này bằng cách thọ trì 5 điều giới học. Một khi hành động đã tạo tác xong thì không có cách nào để tránh khỏi hiệu quả của nó. Những hiệu quả đó có thể được giảm thiểu thông qua việc nâng cao ý thức về vô thường, đó là đối tượng của thiền minh sát, hoặc họ có thể làm mất tác dụng một số tầm mức thông qua một hành động mạnh mẽ của những thể loại đối nghịch. Không có một ai, cho dù như thế nào đi nữa, chí đến cả Đức Phật, có thể ban bố một ân xá miễn tội. Thể như là những hiệu quả đã được định đoạt bởi định luật của nghiệp báo, mà đó là có thể áp dụng một cách thích ứng đến tất cả chúng hữu tình. Một ví dụ điển hình cho việc này đã tìm thấy ở trong chú giải Pháp Cú Kinh. Trưởng lão Anuruddha, một trong những đệ tử của Đức Phật, khuyên bảo em gái Rohini của Ngài, là người đau khổ về bệnh da chảy mũ, tạo tác những thiện phước điền. Cô ta kiến tạo một sảnh đường cho đoàn thể chư tăng và cúng dường vật thực đến Đức Phật và tăng chúng tùy tùng của Ngài. Trong sảnh đường đó, thông qua việc thiện hạnh này, căn bệnh hiểm nghèo của cô đã được chữa khỏi. Ngài Đại trưởng lão Weibo đã nhấn mạnh việc thực hành về thiền định như là cách duy nhất trong giáo pháp của Đức Phật đưa đến sự thành tựu viên mãn. Việc nghiên cứu kinh điển mặc dù hữu ích, quả là không thiết yếu cho việc chứng tri niết bàn. Chỉ cái thiện mỹ của Đức Phật, của Phật giáo. Ngài Đại trưởng lão Quê Bụ đã được cho là một bậc vô sanh. Có nghĩa là trong thực tế, Ngài là bậc đã liễu tri tứ thánh đế và đạt đến sự chấm dứt khổ đau. Kỷ luật về thiền định đã được giảng dạy bởi Ngài Đại trưởng lão Quê Bụ, là một trong 40 kỷ luật đã được đề cập đến trong kinh điển cho việc phát triển thiền chỉ hoặc là định thức. Nó đã được gọi là sổ tức niệm và đòi hỏi rằng thiền sinh phải tỉnh giác. Thứ nhất, rằng vị ấy đang thở vô khi vị ấy đang thở vô. Rằng vị ấy đang thở ra khi vị ấy đang thở ra. Ở tại thời điểm hoặc bề mặt trong khu vực của lỗ mũi là nơi luồng hơi không khí tiếp chạm khi vị ấy đang thở vô và ra. Trong bộ kinh Thanh Tịnh Đạo, Đại Đức Giác Âm mô tả 16 phương thức để tiếp cận thiền sổ tức. Nhưng Ngài Đại trưởng lão Quay Bù vẫn luôn nhắc nhở những môn đệ của Ngài rằng không cần thiết phải biết hết tất cả những điều này. Và quả thật, tất cả họ đều phải biết sự thật về hơi thở vô và ra. Tuy nhiên, sổ tức là một phương thức cơ bản để phát triển chỉ sự tĩnh lặng của tâm thức, định mục của tâm thức vào một thời điểm. Và thiền na, những trạng thái nhập định. Ngài trưởng lão Quê Bù đã nói rằng, khi định thức đã phát triển đến một mức độ vừa đủ, thì một cách tự động, thiền sinh thành đạt tuệ tri và ba đặc tính thường nhiên, vô thường, khổ và vô ngã. Nếu như tâm thức của vị này sẵn sàng để nhận thức điều này, vô thường có nghĩa là bất thường hoặc bất ổn định, thay đổi là đặc tính của tất cả các hiện tượng hữu duyên. Chúng là ở thể vật lý hoặc tinh thần. Khổ đau biểu thị tính chất bất duyệt ý của tất cả hiện tượng. Không có điều chi là vô thường hoặc thay đổi lại có thể đem đến sự duyệt ý lâu dài. Vô ngã
có nghĩa là không tự ngã, không linh hồn và áp dụng cho tất cả những hiện tượng hữu duyên và vô duyên. Nương theo Đức Phật thì không có thực ngã, linh hồn hoặc bản ngã, mà chỉ có những hiện tượng tâm sinh lý liên hệ hỗ tương. Trong Phật giáo, sự liễu tri về ba đặc tính vô thường, khổ, vô ngã này đây được gọi là tuệ hoặc trí tuệ. Và tuệ là một phẩm chất mà có khả năng làm cho một thiền sinh đạt đến niết bàn. Điều quan trọng là một vị tu sĩ ở vị trí cao quý như Ngài Đại trưởng lão Huệ Bộ, thay vì giảng dạy triết học vô tỷ pháp là một môn hấp lực trí tuệ và nan giải, thì dành cả cuộc đời mình cho việc giảng dạy nguyên tắc cơ bản của việc thực hành Phật giáo cho đến tất cả những ai có khuynh hướng muốn lắng nghe. Ông Hete Helan là người sưu tập một số những pháp thoại đã chứa đựng trong cuốn sách này có viết: Ngài Đại trưởng lão Huệ Bồ thuyết giảng đôi khi 5, đôi khi 10 lần một ngày. 7 điểm chánh yếu là luôn được sự kết hợp trong những pháp thoại của Ngài. Nếu Ngài Đại trưởng lão Huệ Bồ đã ban bố 10.000 pháp thoại trong cuộc đời của Ngài, thì những điểm này đã được Ngài giảng dạy chi tiết 10.000 lần. Ngài đã luôn kết hợp chúng, và cho dù Ngài đã có nhắc đi nhắc lại những điều này không biết bao nhiêu lần, Ngài đã luôn giải thích giáo pháp trong những thuật ngữ đơn giản để cho người bình thường cũng có thể hiểu được. Ngài đã cố gắng để giải thích giáo pháp trong một phương cách mà điều khó khăn nhất cũng trở nên dễ dàng. 7 điểm đó là: thứ nhất, người ta chỉ có thể kỳ vọng sự thành tựu về những sở nguyện với điều kiện là người hoàn hảo trong đức hạnh. Thứ hai, khi thực hành sự rộng lượng, xả thí trong tôn giáo của Đức Phật, thái độ tinh thần và ý chí tham gia thì rất là quan trọng. Thứ ba, tin vào định luật nhân quả, có nghĩa là định luật của nghiệp báo, thì người ta luôn luôn hành động với một tâm trí chánh trực. Thứ tư, người ta không nên khát khao vào bất luận hạnh phúc nào của nhân loại hoặc chư thiên ngoại trừ duy nhất đến niết bàn. Vì sự đản sanh của Đức Phật, chúng ta có cơ hội trao dồi chánh hạnh, hạnh kiểm và trí tuệ một cách trọn vẹn, và vì thế thụ hưởng phúc lợi thù thắng. Thứ sáu, từ lúc chúng ta được sinh ra cho đến lúc chúng ta chết đi chỉ là hơi thở vô và hơi thở ra. Điều này là dễ hiểu đối với mọi người. Mỗi khi chúng ta hít vô hoặc thở ra, hơi thở chậm gần lỗ mũi. Mỗi khi nó chạm thì chúng ta nên tỉnh thức vào nó. Thứ bảy, trong khi chúng ta đang đi, đang làm việc, đang làm bất luận điều chi, chúng ta luôn tỉnh giác vào hơi thở vô và ra. 7 điểm này làm sáng tỏ trong thực tế niềm tin Phật giáo không đóng một vai trò trọng yếu như thế. Tầm quan trọng cùng tột là cung cấp để cho hành động đúng đắn và sự kinh nghiệm cùng với sự hiểu biết được rút ra từ nơi đó. Nhưng chúng ta sẽ được thấy trong những pháp thoại, Ngài trưởng lão Huệ Bồ mong mỏi những khán thính giả của Ngài thực hiện những lời dạy thông qua những kinh nghiệm của chính họ, cho bản thân họ, chứ không phải thông qua việc nghe những điều đó. Và Ngài nói rằng, chính ngay nơi phương thức này, khi họ bắt đầu nhìn thấy những lời dạy như là một chân lý, thì người ta có thể vượt qua hết mọi sự nghi ngờ. Ngài Đại trưởng lão Huệ Bồ đã được sinh ra vào ngày thứ sáu của thời nửa tiền Nguyệt Khuyết tháng 3 năm 1257, niên lịch Miến Điện ngày 17 tháng 2 1896, tại Injinbin, một ngôi làng nhỏ cạnh Suwebo, thuộc thượng phần Miến Điện, một khu hải đảo của nước Miến Điện, ở về phía bắc lãnh thổ quốc gia Myanmar, Miến Điện cũ. Ngài đã được thọ sa di giới vào lúc tuổi lên 9 và được truyền cho tên gọi sư Kumara. Tất cả thời trai trẻ trong Phật giáo Miến Điện trở thành những vị sa di tại tu viện địa phương của họ vào thời điểm của lứa tuổi thanh thiếu niên, hoặc thậm chí là sớm hơn nữa. Tuy nhiên, một cách thường lệ là trở về nhà sau một khoảng thời gian đã quy định trước. Sư Kumara, mặc dù vậy, đã quyết định ở lại tu viện để tiếp tục một nền đạo giáo nghiêm túc. Và lúc tuổi lên 12, Ngài thọ giới với tư cách là một thành viên chính thức của tăng đoàn.
giáo hội của những tu sĩ Phật giáo được tiếp thụ cụ túc giới và sau đó được xưng hô là Ngài Kumara. Đại trưởng lão Quê Bù, một danh hiệu có ý nghĩa là vị giáo thọ sư cao quý từ nơi Quê Bù. Cho dù danh hiệu đại trưởng lão được dùng như một hình thức cho việc xưng hô mà không cần phải thêm một biệt danh, mỗi vị tu sĩ vẫn giữ lấy danh xưng tu sĩ của mình. Nhưng đối với trường hợp của Ngài Đại trưởng lão Quê Bù, đó là trưởng lão Kumara. Ngài Kumara đã đi đến Mandela để tu học tại tu viện Masuyeni, nổi tiếng, một đại học tu viện hàng đầu ở đương thời. Trong năm thứ 7 kể từ sau lần thọ cụ túc giới của mình, Ngài từ bỏ việc nghiên cứu những kinh điển Pali và rời khỏi tu viện để dốc tâm lực vào việc thực hành điều mà Ngài đã được học về thiền. Những tu sĩ Phật giáo có thể chọn lựa giữa hai phạm vi hoạt động, nghiên cứu về những kinh điển, pháp học hoặc là thực hành thiền Phật giáo, pháp hành. Trong khi những nhà sư học giả có khuynh hướng để sống trong những trung tâm, học viện với mục đích có thể truyền trao những kiến thức của mình đến vị tu sĩ nhỏ tuổi hơn, vì những vị thiền sư, còn những vị thiền sư lại rời khỏi bầu không khí bận rộn của những tu viện để rút về trong đời sống ẩn dật chốn rừng già. Họ thường sống trong những hang động, hoặc một cách đơn giản là giống như cội cây, chỉ tiếp xúc với con người vào những duyên sự, những buổi sáng sớm trị bệnh khắc thực của mình. Sau khi rời khỏi tu viện Maso Zein tại Mandalay, vào lúc tuổi 27, Ngài Kumara trải qua 4 năm ở nơi tịch mịch. Thế rồi, Ngài đã đi đến ngôi làng, quê của mình tại Intinbin trên một chuyến thăm ngắn ngủi. Vị thầy cũ của Ngài tại tu viện bản làng đã yêu cầu Ngài Kumara chỉ dạy cho ông ta kỷ luật về thiền, mà vị này đã áp dụng cũng như Ngài Kumara đã có thực hành. Đây là phương pháp nhanh chóng ngắn gọn đưa đến Niết Bàn. Ngài đã nói, bất luận ai cũng có thể áp dụng được nó. Nó dũng cảm đương đầu với việc nghiên cứu và phù hợp với những lời chỉ dạy của Đức Phật mà đã được lưu giữ trong những kinh điển. Đây là con đường trực chỉ đến Niết Bàn. Có một bộ môn gồm 13 pháp tu tập được gọi là đầu đà, đã được áp dụng bởi những tu sĩ sống ở nơi tĩnh mịch. Những pháp môn này được thiết lập nhằm để chiến đấu lại sự lười biếng và sự lợi dưỡng. Người ta không bao giờ nằm xuống, kể cả không ngủ nghỉ. Những tu sĩ áp dụng pháp môn tu tập đặc biệt này, dụng công những buổi vệ đêm cho việc ngồi và hành thiền, hoặc cho việc đi và hành thiền, để cho bản thân của họ thoát khỏi sự buồn ngủ hôn trầm. 13 pháp môn đầu đà có thể áp dụng một cách riêng lẻ hoặc cùng một lúc. Ngài Đại trưởng lão Quê Bồ đã được nói đến là đã theo đuổi sự tu tập trọn, không bao giờ nằm, trọn cả đời của Ngài. Ngài đã được dạy dỗ rằng nỗ lực là chìa khóa dẫn đến thành công, không chỉ trong những công việc kinh doanh của thế gian mà luôn cả những sự vụ thiền định. Và việc ngủ nghỉ đó là một sự lãng phí thời gian. Tôi đã được nghe kể bởi một trong những môn đệ của Ngài rằng trong một dịp xuất gia của vị này, Ngài Đại trưởng lão Quê Bồ, vị này có một cái mùng chống muỗi và một cái gối, ngoài ra những vật dụng cần thiết của vị tu sĩ. Ngài Đại trưởng lão Quê Bồ chỉ vào những vật đó, vấn hỏi vị này là những vật chi? Bạch Ngài, một cái gối và một cái mùng. Có phải những vật này là những vật dụng cần thiết của một vị tu sĩ chăng? Dạ thưa không, bạch Ngài. Và vị tu sĩ vừa mới xuất gia đã quyết định gửi những vật xa xỉ này trả lại cho gia đình của ông. Ngài Đại trưởng lão Quê Bồ đã tiến hành cuộc đi hành hương đến những địa điểm Phật giáo tại Ấn Độ và Tích La. Ngài đã viên tịch vào ngày 26 tháng 6 năm 1977 trong trung tâm thiền viện tại Inginbin thuộc làng quê của Ngài.